Dito yata may daan dito. Dito tayo may yun eh. Sinailan ko na. Xin lấy lời dạy sống nuôi dưỡng đức tin của chúng con. Nhờ vậy cặp mắt tâm hồn chúng con sẽ trong sáng để nhìn thấy những quan Chúa tỏ hiện trong cuộc đời chúng con. Chúng con cầu xin nhờ Đức Giêsu Kitô con Chúa chúng con, người hằng sống và hiện trị cùng Chúa, ngọc nhân với Chúa thân thần để qua những lần can thiệp trong lịch sử. Oo, magpatay na ng ulo. Saan? Ayun o, selfie na lang. Mga naiiwan, no? May sinaro to. Papa. Perpetual daw. Yes. Six, 7, tsaka 8 every hour. Yan naman yung hapon. Ay, hindi. Every Sunday.